Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Sau khi các bạn định nghĩa API Spec sử dụng OpenAPI, các bạn có thể sử dụng công cụ OpenAPI Generator CLI ở địa chỉ GitHub OpenAPI Tool OpenAPI Generator để generate source code, và sau đó các bạn có thể sử dụng source code này để implement các API dựa theo API Spec của các bạn. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài đặt công cụ OpenAPI Generator CLI, và sau đó các bạn sẽ có thể sử dụng nó để generate source code. Đầu tiên các bạn cần cài Java để chạy công cụ này. Hiện tại trên máy mình đang sử dụng Java version 21 như các bạn thấy. Đầu tiên để cài đặt OpenAPI Generator CLI, các bạn hãy đi đến repo GitHub, repo Maven repository ở địa chỉ này. Các bạn hãy đi đến địa chỉ Maven repository này, sau đó tìm latest version, phiên bản mới nhất của công cụ OpenAPI Generator CLI. Ở đây mình đang thấy nó là version 7.15.0. Các bạn hãy download tập tin ra trong thư mục này. Như các bạn thấy, mình sẽ click nó và mình download nó về. Mình sẽ rename nó lại là OpenAPI Generator CLI.java, sau đó mình lưu lại. Trong lúc chờ tập tin ra được download thì để làm ví dụ cho video này, mình sẽ sử dụng một API Spec mà mình đã định nghĩa trong GitHub của mình. Ở trong API Spec này sử dụng OpenAPI, mình đang định nghĩa các endpoint liên quan đến việc lấy tất cả thông tin về sinh viên, thêm mới một sinh viên, chỉnh sửa, update thông tin của một sinh viên. Và mình cũng có một endpoint để mà mình lấy thông tin của sinh viên như sau, như này, và endpoint để delete sinh viên. Như vậy là khối gia đã download xong. Bây giờ mình có thể đi đến thư mục download của máy mình để và sử dụng command open API Java -ja open API trừ version để mà kiểm tra version của công cụ OpenAPI Generator CLI hiện tại. Ok, đây như bạn thấy mình kết quả nó là 7.15.0. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng OpenAPI Generator CLI này để generate source code cho cho API Spec mà mình đã định nghĩa ở đây. Các bạn mình đã clone source code này về địa chỉ của mình, code student API Spec open. Mình đã clone cái source code của API Spec này về trên máy của mình, như bạn thấy. Ok, thì để generate cái source code dựa vào OpenAPI sử dụng công cụ OpenAPI Generator, các bạn có thể sử dụng command như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng Java để chạy tập tin ra. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng command generate của OpenAPI Generator CLI. Tham số của command này bao gồm là -y, nghĩa là tập tin API Spec mà chúng ta đã định nghĩa.
trigger có nghĩa là generator. Generator là tên của library hoặc framework mà các bạn muốn OpenAPI Generator CLI generate sự code cho chúng ta. Các bạn có thể thấy xem hết tất cả những cái generator list ở địa chỉ này. OpenAPI Generator tag.doc generator thì nó có hai loại generator phía client side và server side. Cho các generator này thì nó support cho rất nhiều cái ngôn ngữ khác nhau. Ví dụ như các bạn có thể thấy C, Java thì nó có nhiều framework thì nó cũng hỗ trợ cho nhiều cái framework khác nhau của Java. Trong đó có ví dụ cho phía generate server thì các bạn cũng thấy nó hỗ trợ rất nhiều cái generator cho Java. Trong đó có Spring Framework thì cái tên của generator hỗ trợ cho Spring là tên là Spring. Tham số thứ ba là trừ O, nghĩa là output, nghĩa là sau khi các bạn generate execute command generate này thì các bạn muốn generated class nó nằm ở vị trí nào thì truyền vào tham số giá trị của tham số này. Bây giờ mình sẽ thử sử dụng OpenAPI Generator để generate cái API spec mà định nghĩa ở đây. Thì mình sẽ đầu tiên chúng ta cần phải mình sẽ đi đến thư mục chứa API spec trước. Như các bạn thấy nó sẽ có tập tin API YAML ở đây. Mình sẽ copy đường dẫn tới thư mục chứa API spec như này. Sau đó mình sẽ quay lại thư mục download chứa tập tin OpenAPI Generator mà mình đã download lúc nãy. Thì đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng Java để run tập tin OpenAPI Generator CLI. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng command generate với tham số input là đường dẫn tới tập tin API spec. Ở đây chúng ta còn thiếu là sau đó là chúng ta điền thông tin về generator name. Ở đây chúng ta sẽ sử dụng để sẽ generate ra code support cho Spring Framework nên mình sẽ điền generator name là Spring. Tiếp theo chỉ là output tham số trừ O, mình cũng sẽ generate trong thư mục của OpenAPI spec. Mình sẽ chọn thư mục generated Spring. Đây là command mà các bạn có thể sử dụng tùy theo mấy các bạn thì các bạn có thể sử dụng cái đường dẫn khác nhau, nhưng mà cái code pháp để generate chủ code ở như này. Bây giờ mình sẽ enter. Như các bạn thấy công cụ OpenAPI Generator CLI đã generate số code hết cho mình. Này, thanks for using OpenAPI Generator. Thì sau khi các bạn generate xong thì mình sẽ thử mở đi đến thư mục chứa thuộc code generated Spring. Mình sẽ sử dụng IntelliJ Editor để mở thuộc code này. Mình sẽ đó. Đây, như các bạn thấy OpenAPI Generator đã generate cho chúng ta một Spring Project. Cái này nó version hơi cũ, Java 8, Spring Boot là 2.7.15. Thì các bạn cũng có thể update cái version về của Java của Spring Boot lên latest version nếu các bạn muốn. Ở này các bạn có thể thấy nó sẽ chứa source code về
đây nó sẽ chứa các IP, các cái endpoint, nó sẽ chứa các cái request mapping được mà chúng ta đã định nghĩa trong tập tin Open API Spec. Đó các bạn thấy nó có add student, có delete by student by ID, và tất cả những cái endpoint mà chúng ta định nghĩa trong tập tin Open API Spec nó đã được generate. Như vậy là chúng ta đã generate thành công chủ code dựa vào API Spec sử dụng Open API Generator CLI. Cảm ơn các bạn. Video hôm nay đã hết. Cảm ơn các bạn.